Hello, xin chào tất cả các bạn quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và vừa rồi mình vừa trải qua một kỳ KVK mà mình có thể nói là bên mình đã thua rồi. Bên đỉnh rất là mạnh, chạy hỏa từ phía của những người Hàn Quốc ấy, họ đánh thật sự rất là lực luôn, rất là nhiều boss. Thì tuy là một kỳ KVK thua nhưng mà cuối cùng thì mình cũng đã rút được ra rất là nhiều kinh nghiệm thông qua cái kỳ KVK này. Trong video ngày hôm nay của chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những lý do mà khiến cho các bạn sẽ bị thất bại ở trên Open Field. Lý do đầu tiên đó là việc các bạn không đánh trên lãnh thổ của đồng minh mà các bạn lại đánh trên lãnh thổ của địch, hoặc đơn giản hơn là các bạn đánh ở ngoài lãnh thổ của bản thân liên minh của các bạn ấy. Đó là khi các bạn ấn vào cái tách công nghệ ở đây thì các bạn có thể thấy chúng ta sẽ có cái việc mà các bạn di chuyển ở trên lãnh thổ của đồng minh thì các bạn sẽ được cộng thêm tốc độ di chuyển và được cộng thêm chỉ số tấn công. Thì cụ thể ở đây sẽ có hai skill ở trong cái công nghệ liên minh này và nó sẽ cung cấp cho các bạn lần lượt tốc độ hành quân 7%. Cái điểm thứ hai là sẽ cung cấp cho các bạn là 15%. Như vậy tổng tốc độ hành quân các bạn nhận được khi đi trên lãnh thổ ấy là 22%. Và cái tấn công các bạn sẽ có cái điểm đầu tiên là 8%. Và cái điểm thứ hai sẽ cộng tấn công cho các bạn 12%, tổng là 20% tấn công. Tức là chỉ riêng cái việc các bạn đứng trên lãnh thổ của các bạn để đánh nhau ấy, các bạn đã có thêm 22% tốc độ chạy và 20% tấn công. Đây là một con số cực kỳ lớn nếu như các bạn so sánh với những cái trang bị cam. Mình ví dụ đi là cái khiên Talon. Đây, một cái khiên Talon. Nói chung là mình đập được mỗi khiên Talon thôi thì mình phải lấy nó làm ví dụ thôi. Một cái khiên Talon cũng chỉ cộng cho các bạn thêm có 6% phòng thủ thôi. Ở đây mình sẽ tính chung là stat nhé. Thì tức là các bạn phải đập có lẽ là nguyên một set Talon ấy, thì cái chỉ số cộng thêm ấy mình nghĩ là nó còn chưa bằng việc các bạn đánh trên lãnh thổ của liên minh đâu. Và đó chính là lý do mà tại sao khi mà các bạn đứng trên lãnh thổ của người khác ấy, mà người ta tấn công các bạn cảm giác rất là thốn và các bạn không chạy được. Các bạn không chạy được bên cạnh cái việc mà đối phương có những đạo có khả năng làm chậm như là Saladin, như là William, thì cái việc mà được cộng thêm 22% tốc độ chạy ở trên bản đồ ấy thì thật sự là một cái gì đó cực kỳ lớn, và nó sẽ khiến cho các bạn không thể chạy thoát được khỏi những cái đạo quân của địch nếu như bạn tràn sang phía lãnh thổ của đối phương. Thì thực ra có một cái mẹo để cho các bạn tận dụng cái việc mà các bạn có thể tăng cái tốc độ di chuyển ở trên bản đồ. Ở đây mình sẽ ví dụ với cái đạo một cái đạo đi farm game của mình đang về đây. Ở đây là Cleopatra và Sơn Deok. Thì khi mà đang rút vào thành phố của các bạn đấy là các bạn sẽ bị đi mất 14 phút. Nhưng mà nếu mà thay vì các bạn để cho nó đi tự nhiên ấy, các bạn kéo về trên lãnh thổ của các bạn như thế này đi, thì các bạn sẽ được tăng 22% tốc độ chạy từ cái công nghệ liên minh mình vừa mới nói hồi nãy. Mình sẽ ấn vào đây, khác biệt là rất là lớn. Đó, các bạn đang từ 14 phút các bạn xuống chỉ còn 11 phút mà thôi. Và thậm chí nếu mà các bạn mà cho đạo quân chạy thẳng về nhà như thế này thì cái tốc độ chạy nó lại vẫn cao lên. Đấy, lại lên gần 13 phút, gần 14 phút rồi. Nhưng mà riêng cái việc mà cộng tấn công ấy thì nó chỉ có khi mà các bạn đứng ở trên lãnh thổ của liên minh mà thôi. Còn cái việc mà tốc độ di chuyển thì các bạn có thể tận dụng cái mẹo này được để các bạn di chuyển nó nhanh hơn. Thì thật sự là nó cũng không được tối ưu nhưng mà nó vẫn có thể giúp các bạn rút quân nó nhanh hơn một chút. Lý do thứ hai mà khiến cho các bạn yếu đi ở trên Open Field đó chính là các bạn không nhặt rune, hay là trong game thì ở phiên dịch ra tiếng Việt gọi là đá cổ tự đấy. Thì rune là những cái viên đá mà các bạn sẽ rơi ra ở những cái pháo đài, những cái công trình ở trong game như thế này. Thì mình nghĩ là đa số anh em khi vào KVK thì đều biết rune là gì rồi. Thì những cái rune này sẽ cộng cho các bạn rất là nhiều chỉ số. Thế quái nào mà mình tìm nó lại không ra cái rune nào cộng chỉ số thế nhở? Đây, mình sẽ ví dụ như ở đây là có cái đá giận dữ của lửa này là cấp 4 thôi. Các bạn sẽ được cộng 5% dép và 5% công. Nhưng mà khi mà các bạn đánh nhau trên Open Field ấy thì đương nhiên các bạn sẽ ưu tiên nhận đá 5. Và các bạn sẽ được tăng chỉ số rất là nhiều. Ví dụ cũng như cái đá lửa này thôi, nhưng đá 5 ấy các bạn sẽ được tăng tới 5% công, 5% dép. Các bạn đập ra một món Talon Cam ấy, các bạn đã gào thét như vậy rồi. Thì tại sao lại chúng ta lại có thể quên nhặt rune nhỉ? Một cục rune có thể cung cấp cho các bạn tới tổng cộng là 14%, vừa tấn công vừa phòng thủ. Đương nhiên là 7% công, 7% thủ đấy. Hoặc các bạn có thể nhặt máu, nhặt tốc độ di chuyển, nhặt công, nhặt thủ. Nói chung là rất là nhiều hiệu ứng có lợi từ những cục rune này. Và mình chắc chắn với các bạn luôn là việc các bạn nhặt rune ấy là như các bạn đã có một set cam Talon rồi. Nếu các bạn đánh với một ông mà có set cam tương ứng với các bạn mà lại không nhặt rune đi, thì anh em đánh trên Open Field ấy thì tuyệt đối là không được quên nhặt rune ra. Một cái cục rune sẽ có thời gian rất là lâu, lên tới 2 tiếng lận, nên là thực ra các bạn cho một cái đạo đi nhặt, hoặc thậm chí nếu anh em mà lười thì anh em có thể tele về đây để anh em nhặt rune rồi anh em đi thánh tiếp. Riêng cái việc mà chỉ số các bạn cao lên ấy là đã giúp các bạn trao đổi có lời hơn ở trên Open Field rồi. Tiếp theo chúng ta đến với lý do thứ ba mà khiến các bạn bị yếu hơn trên Open Field, đó là các bạn đi lẻ.
Thì khi các bạn đi lẻ trên open field ấy, các bạn sẽ bị swarm, mà khi các bạn bị swarm thì các bạn sẽ bị nhận thêm sát thương 1% tương ứng với mỗi đạo đang swarm các bạn. Và thực ra 1% sát thương là cực kỳ lớn. Trung bình thì một người chơi có thể mang tối đa ra open field là 5 đạo, còn nếu các bạn mắc tech pha lê thì các bạn sẽ có thể mang được 6 đạo và 7 đạo. Và các bạn có thể thấy ở đây là ở VIP 17 các bạn sẽ được cộng thiệt hại thêm 5%, tức là khi mà các bạn bị 5 đạo swarm ấy thì các bạn đã bị dính một cái búp nó tương tự như là cái búp ở VIP 17 này rồi. Và cái việc mà các bạn bị swarm ấy nó còn dẫn tới một cái bất lợi khác, đó là các bạn sẽ chịu một đống hiệu ứng bất lợi từ những cái đạo đang swarm của các bạn. Mình có thể nói là Saladin đi, các bạn sẽ bị giảm chữa lành, giảm tốc độ chạy, các bạn sẽ bị giảm đi chỉ số phòng thủ tới 30%, cực kỳ lớn. Các bạn sẽ bị câm lặng tới từ quan vũ, các bạn sẽ bị nhận thêm sát thương tới từ cái skill chuyên môn của Alex chẳng hạn. Tức là khi mà các bạn bị swarm, các bạn sẽ bị một đống hiệu ứng bất lợi. Và kể cả đối với những đạo của bot ấy, thì mình nghĩ là khi bị swarm ấy, nếu về lâu về dài thì bot sẽ vẫn là một người trao đổi có khả năng bị lỗ. Đương nhiên là trừ một số cặp có khả năng counter attack cực kỳ mạnh, ví dụ như Attila Takeda hoặc là ví dụ như là CM Haran gì đó, thì có thể là bot sẽ đỡ bị lỗ hơn. Nhưng mà bản chất của cái việc các bạn bị swarm ấy là các bạn đã nhận thêm sát thương rồi và các bạn bị ăn hiệu ứng nữa. Và mình đã từng thấy những trường hợp mà 3-4 đạo quan vũ swarm một mục tiêu ấy, thì cái đạo bị swarm ấy không thể ra được skill các bạn, bởi vì skill quan vũ thực ra bên cạnh cái việc sát thương cao thì quan vũ còn có khả năng làm câm lặng mục tiêu trong 3 giây nữa. Và thực ra thì cái lần đó mình thấy là 3 con quan vũ swarm mà thực ra cũng chả phải swarm ai xa lạ, chính là swarm mình đây. Thì thật sự là cái lúc đó thì mình không thể ra được skill các bạn, và lúc đấy mình chợt nhận ra là một trong những cái bất lợi của việc bị swarm đó chính là các bạn sẽ bị ăn rất là nhiều hiệu ứng. Và đó cũng là một phần lý do tại sao quan vũ lại mạnh trên open field các bạn. Đa số anh em là chỉ nghĩ đến cái việc là sát thương cao thôi mà quên mất cái hiệu ứng câm lặng cực kỳ khó chịu nha. Cứ ở đấy mà đúc nộ đi, có ra được skill đâu mà nhiều nộ với chả ít nộ, đúng không nào? Và nếu như các bạn đã không đi lẻ rồi nhưng các bạn lại không tấn công một cách nhấp nhả thì các bạn cũng sẽ không thể có trao đổi có lời trên open field được. Sẽ có 3 thời điểm để các bạn rút về ở trên open field. Thời điểm thứ nhất đó là khi bạn tấn công đối phương và đối phương đang có dấu hiệu lui quân về, thì mình nghĩ là các bạn cũng nên lui quân về, bởi vì nếu các bạn rướn, các bạn đuổi theo thì các bạn sẽ bị đối phương dắt vào giữa đội hình của địch. Và có thể tồi tệ hơn là các bạn sẽ đi vào lãnh thổ địch và các bạn sẽ bị ăn một đống những cái điều mà mình vừa nói trước đây. Thời điểm thứ hai và mình nghĩ là các bạn cũng nên rút quân, đó là khi mà vị tướng của các bạn đã ra được skill. Trong Rise of Kingdom ấy thì khi đánh trên đồng các bạn ra skill là các bạn đã có lợi rồi, các bạn có thể gây hiệu ứng bất lợi đến đối phương, các bạn có thể gây sát thương đến đối phương. Thì sau khi các bạn gây được những điều đó thì mình nghĩ là các bạn rút lui hoàn toàn là một cái điều chấp nhận được. Đặc biệt là nếu các bạn sử dụng những vị tướng mà các bạn trang bị cái bảng tài năng kỹ năng hoặc trang bị cái phụ kiện tù và này, nó sẽ giúp các bạn ra skill nhanh hơn. Hoặc các bạn có những đạo búp nộ ấy, thì các bạn sẽ có cái lợi thế là các bạn sẽ ra skill trước. Thì mình nghĩ là sau khi các bạn ra skill thì việc các bạn rút lui quân là một cái việc mà mình nghĩ là cũng vô cùng hợp lý. Và cái thời điểm thứ ba mà mình nghĩ là các bạn cũng nên rút quân ở trên open field ấy, đó là khi mà các bạn đột nhiên bị rất nhiều đạo swarm. Tức là chỉ cần cái màn hình của bạn chuyển sang màu đỏ, có người swarm các bạn thì mình nghĩ các bạn nên lui quân luôn, bởi vì nó sẽ khiến cho các bạn tránh vào cái trường hợp mà như mình nói hồi nãy, đó là các bạn bị swarm. Tuy các bạn không đi lẻ nhưng các bạn đứng trong bôn mà tự nhiên có một ông nào đấy target khoảng 5 đạo của các bạn hoặc là 2 ông đi, thì lúc đó các bạn cái đạo quân đó sẽ bị dính rất là nhiều hiệu ứng bất lợi. Thì mình nghĩ là nếu chúng ta không phải là bot thì ngay khi mà thấy màn hình của các bạn nhấp nháy đỏ ấy, là bị swarm ấy, thì các bạn rút về luôn, là nó là một lựa chọn có thể là rất là khôn ngoan và là ok nhất. Một yếu tố nữa mà cũng khiến cho các bạn bị thất bại và trao đổi lỗ hơn ở trên open field, đó là các bạn không target đúng mục tiêu hay các bạn tấn công sai mục tiêu. Thì trên open field sẽ có rất là nhiều mục tiêu mà thường bị các bạn tấn công và các bạn sẽ nhận được những cái chiến báo nó lỗ. Tiêu biểu nhất mình có thể kể đến là Attila và Takeda. Đương nhiên là những cặp đôi này của bot ấy thì mới thật sự là có thể khiến cho các bạn lỗ nhiều được. Với khả năng counter attack nó cao này cũng như là bộ skill của mình thì Attila Takeda là một cái bộ tướng mà có thể nói là chúng ta không nên swarm. Hoặc đơn giản hơn ở trên bản đồ ấy, khi mà các bạn đang thấy có rất nhiều đạo quân thì cái việc mà các bạn lựa những đạo quân mỏng manh, thiếu cái khả năng phòng thủ để tấn công ấy, thì nó sẽ giúp các bạn có được cái kết quả đánh nhau trên open field nó có lời hơn. Ví dụ đi, các bạn thấy quan vũ Alex đang ở trên open field đi, còn ở bên cạnh là một cặp CM Haran, CMG đó, thì đương nhiên là các bạn nên ưu tiên tấn công vào quan vũ thay vào vì CM. Cái này thì thực ra nó nghe có vẻ đơn giản thôi, nhưng mà rất nhiều anh em là thường hay quên, bởi trên open field thì anh em thường nhiều người có lối chơi là đánh theo chấm màu. Lối chơi đánh theo chấm màu ấy thì có thể giúp cho các bạn đánh nhau nó bớt lag, nhưng các bạn sẽ bị rất là nhiều những cái điều không hay, ví dụ như là bị kéo đi này, ví dụ các bạn tấn công sai mục tiêu
thì các bạn cũng có khả năng bị lỗ rất là nhiều. Thì cũng ở trong cái việc mà các bạn lựa chọn mục tiêu trên open field ấy, thì các bạn cũng nên nhớ một số gương mặt vàng mà các bạn nên tấn công ở trên open field. Và người đầu tiên bị gọi tên thì rất tiếc, đó là nhân vật rất quen thuộc của chúng ta, Khan Béo. Với cái bộ skill hoàn toàn không có một cái gì phòng thủ cả, cũng như là việc Khan Béo khi bị tấn công sẽ chạy chậm đi, thì Khan rõ ràng là một mục tiêu mà cực kỳ đáng để anh em focus. Mục tiêu thứ hai mà mình nghĩ là cũng nhiều anh em sẽ hay tấn công, đó chính là Edward. Thì thực sự thì Edward là một tướng K2 thôi, vô cùng mỏng manh và bắn skill chậm, thì việc các bạn tấn công Edward ấy, thì Edward sẽ không có kịp trả sát thương lại cho các bạn, thì từ đó thì các bạn sẽ có trao đổi có lời hơn Edward, chưa kể là Edward chỉ bắn được một mục tiêu thôi. Và một số đạo khác, đa số là những đạo mỏng manh và không có skill depth, thì mình nghĩ các bạn nên ưu tiên Swarm, ví dụ như là Ethelflaed này, ví dụ như là G. Đó, rất là nhiều vị tướng là bạn Swarm. Thì anh em chỉ tránh những cái gương mặt mà nó hơi bặm trợn một chút, ví dụ như là kiểu như là CM này, rồi Attila. Và cái yếu tố cuối cùng mà mình nghĩ là đa số anh em nên lưu ý nhất, đó chính là anh em kết hợp sai tướng. Trong tựa game Royal Kingdom thì hiện tại có rất là nhiều tướng cam mà các bạn có thể thấy ở đây, và việc các bạn mắc một con tướng cam nó cực kỳ tốn thời gian. Nếu các bạn là những người mới chơi game thì mình sẽ tiết lộ các bạn luôn, đó là 1 năm nếu các bạn nạp ít hoặc các bạn không nạp tiền thì các bạn chỉ mắc được khoảng từ 2 đến 3 con tướng cam mà thôi. Và cái dàn tướng cam mình đang có trên màn hình như thế này, đó là vì mình đã chơi hiện tại là đã hơn 2 năm rồi thì mình mới có thể sở hữu được một cái dàn tướng cam nó tương đối là chấp nhận được. Và nếu như các bạn chơi tựa game này mà các bạn lại chọn sai cho mình vị tướng cam thì thật sự rất khó để các bạn quay xe. Và nếu các bạn chọn sai tướng thì các bạn sẽ kết hợp sai. Ví dụ như Quan Vũ, các bạn có thể đọc skill Quan Vũ, các bạn Quan Vũ mạnh thế nhở, hay là kết hợp Quan Vũ Haran đi sẽ có 1 tấn sát thương. Nhưng mà không, khi các bạn kết hợp đạo quân đó ra open field ấy, thì các bạn sẽ có một đạo sát thương cao hay không mình không biết, nhưng mà khi các bạn bị Swarm các bạn chết rất là nhanh. Hoặc ví dụ như là AEG đi, thực ra thì AEG là một cặp đôi rất là mạnh nhưng lại vô cùng mỏng manh. Vì các bạn kẹp nhau trên open field ấy, các bạn bị Swarm thì các bạn sẽ thậm chí còn không được bắn free để mà có kết quả có lời cơ. Thì cái cách mà để các bạn khắc phục cái việc mà kết hợp sai tướng ấy, đó là các bạn phải siêng đi hóng cái VK. Thì tại sao lại là đi hóng? Tại vì đơn giản các bạn đi hóng ấy, đạo nào được xài nhiều thì chắc chắn nó đã có chỗ đứng ở trên open field rồi. Còn nếu bạn quá lười ấy, thì các bạn có thể đăng ký kênh của Rock F2P để chúng ta cùng đi hóng, cũng như là các bạn có thể đặt câu hỏi đối với những người chơi cũ ấy, thì họ có thể trả lời cho các bạn được nói cặp tướng nào kết hợp nó sẽ tốt hơn. Hiện tại thì trong game các bạn sẽ có rất là nhiều cặp tướng mà anh em đã quen mặt thôi, thực ra rất ít lựa chọn dị và được chọn trong game. Ví dụ các bạn sẽ quen mặt với lại Quan Vũ Alex này, Quan Vũ Leo. Ramses thì các bạn sẽ quen mặt với Ramses G, Ramses Nebu, Ramses Ạt gì đó. Chứ còn nếu mà bây giờ đến các bạn nổi hứng các bạn đánh kiểu Ramses với lại Elsit, mạnh hay không mình không biết, nhưng mà tỷ lệ các bạn bị lỗ rất là cao. Hoặc là ví dụ như CM đi, các bạn sẽ thấy CM người ta hay kẹp vào CMG này, CM Richard này, CM Haran này, đúng không? Đấy, đó là những cặp phổ biến. Còn nếu bây giờ tự các bạn nổi hứng, các bạn kẹp kiểu như là CM Leo, đúng không? CM Leo mình đã từng có một clip với nhau CM Leo rồi, thật sự là nó kiểu nó hơi bị yếu các bạn. Mặc dù nghe cái bộ skill nó kết hợp với nhau hơi bị hợp lý đấy, nhưng mà lại không được. Thì cái việc chọn tướng này thì anh em nên chọn những cái bộ tướng ấy mà thứ nhất là nhiều người dùng, thứ hai ấy là những người chơi cũ họ khuyên các bạn lên. Rồi, như vậy là video về những lý do khiến các bạn thất bại trên open field của mình đã hết. Liệu các bạn cho rằng mình có bỏ lỡ cái lý do nào không? Và đâu là cái lỗi mà các bạn hay mắc nhất khi đánh open field? Thì các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới để chúng ta cùng thảo luận nha. Và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.